chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh HN Tattoo Tutorial của mình. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách scan hình xăm lên da giả để các bạn có thể làm việc một cách dễ dàng và hiệu quả nhất. Ok, ở đây mình đã in một mẫu hình hoa sen để làm việc. Tiếp theo đó là da giả và không thể thiếu đó là giấy scan hình để chúng ta scan, bút cũng như swab scan. Tiếp theo các bạn nhìn cái mặt đen này, mình sẽ lật ngửa lên, dùng mẫu hình xăm đưa vào. Một lưu ý đó là các bạn hãy tô lại những đường nét ở hình mẫu một cách chi tiết cũng như nắn nót. Điều này sẽ giúp cho cái việc hình scan của chúng ta nó sẽ được giống với mẫu nhất cũng như là hiệu quả. Các bạn có thể thấy ở mặt sau đã hiện lên những nét để làm việc. Sau khi scan xong, các bạn hãy lấy swab thoa đều lên bề mặt của da giả. Sau đó dùng mẫu mà mình đã scan căn chỉnh và ấn tờ giấy xuống và giữ nguyên. Các bạn không nên xê dịch tờ giấy tại vì nó sẽ làm nét bị nhòe. Chờ khoảng 1 đến 2 phút thì các bạn lật tờ giấy ra. Sau khi scan xong lên bề mặt da giả, các bạn hãy để cho bề mặt được khô trong vòng từ 20 đến 30 phút. Ok, sau khoảng thời gian chờ đợi thì lớp mực scan trên bề mặt da giả đã khô. Các bạn hãy sử dụng dung dịch bọt lau sạch lớp bên trên. Sau khi lau xong, các bạn có thể nhìn thấy trên bề mặt da giả đã có những lớp scan bám lên bề mặt da. Sau đó các bạn hãy làm việc. Việc scan lên da giả khác với scan lên da thật. Khi scan lên da thật thì cái việc bám dính nó sẽ tốt hơn trên da giả. Vì vậy chúng ta sẽ phải chờ đợi thời gian lâu hơn, hoặc các bạn có thể dùng máy sấy cho khô bề mặt. Chúc các bạn thực hành thật tốt.